Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện ảnh Mai Chi. Thì hôm nay mình có sửa cái máy giặt Samsung. Thì nó bị cái lỗi là 4E. Đấy, và trên màn hình thì máy vẫn đang nháy chữ 4E như này. Thì nguyên nhân của cái máy này thì mình đã xem qua rồi. Thì nguyên nhân của nó chính là nó không lỗi 4E thì nó rất là nhiều nguyên nhân, đúng không ạ? Như các bạn anh em làm thợ thì chúng ta biết là nguyên nhân của lỗi 4E thì rất là nhiều nguyên nhân. Mặc dù chúng ta tra mã lỗi thì nó là lỗi là không cấp được nước, đúng không ạ? Thì nó có thể là bị tắc nghẽn đường nước, rồi thì hỏng van cấp, rồi hỏng mạch điều khiển, rồi là bị rò rỉ nước ra ngoài dẫn đến là cấp không đủ nước thì cũng báo 4E. Thì vừa rồi thì mình có nhận sửa cái máy giặt Samsung này thì nó là không giặt được báo lỗi 4E. Thì mình đã quay một cái video chia sẻ cho các bạn cách chúng ta sử dụng tính năng test nhanh để xác định cái ban bệnh của một cái máy cho nó thuận tiện và dễ. Thì sau đây thì mình sau cái video clip đó thì mình sẽ sửa chữa cái máy này trực tiếp tại nhà khách hàng và mình sẽ chinh phục cái ban bệnh chập chờn này. Cái máy này nó mắc cái bệnh là lúc giặt được lúc không. Đấy. Và nguyên nhân của nó là không cấp được nước, báo lỗi 4E. Thì như cái video mình vừa chia sẻ thì các bạn đã biết rồi. Thì bây giờ mình sẽ sửa cho khách hàng và mình sẽ quay chia sẻ với các bạn cách kiểm tra chi tiết và làm sao để chúng ta xác định được bệnh, tìm về được cái gốc rễ nguyên nhân của nó để chúng ta sửa cho khách hàng. Thì lúc nãy thì mình đã quay video chia sẻ rồi. Thì cái nguyên nhân của cái máy này là không cấp được nước và báo lỗi 4E. Và nguyên nhân nó là không cấp được cái không điều khiển được cái van là do nhờ vào tính năng test nhanh. Nhờ vào tính năng test nhanh thì chúng ta đã sàng lọc được là cái máy này là không cấp được điện, là do phần mạch điện điều khiển không cấp được điện cho cái van cấp này. Thì tuy nhiên thì nó đang ở đây thì mình đã tháo mạch hết ra đây rồi. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta kiểm tra chi tiết. Thì nhân tiện là nó đang tháo van đây rồi, mình chưa bật máy thì mình sẽ đo nguội cho chúng ta xem là cái van là cái dây trắng này là không bị hư hỏng. Đấy các bạn nhé, mình đo thang X10 X100 này. Là cái cuộn điện là ok đúng không ạ? Đây mình đang đo này. Đấy, cuộn điện trở là ok đúng không ạ? Tuy nhiên là khi hoạt động thì mạch điện không điều khiển cấp điện cho nó được. Chính vì thế mà nó không cấp nước được. Sau một khoảng thời gian hoạt động thì máy sẽ báo lỗi là 4E. Thì nhờ vào tính năng test nhanh chúng ta đã biết được là nó liên quan hư hỏng tới mạch điện rồi. Thì sau đây mình sẽ test lại một lần nữa để cho các bạn mà chúng ta vào sau chúng ta không biết thì chúng ta sẽ xem là nó có đúng không. Thì đây mình sẽ vào tính năng test nhanh. Rồi mình sẽ bấm điều khiển van cấp nước này. Thì các bạn thấy là ở cái van cấp cắm rắc màu xanh này, mình quen gọi là cái van xanh đi, thì cái dây cấp màu xanh này thì vẫn chạy ok bình thường. Thì đó là cái van thả con pho thôi. Thì chúng ta bấm test này. Đấy thì các bạn thấy là cái van đấy vẫn cấp nước được đúng không ạ? Và có điện 220. Rồi tuy nhiên là cái van màu trắng này là cái van cấp nước chính thì nó lại không hoạt động. Đấy các bạn thấy là đang không có điện nhá. Và mình chuyển sang test van đó này. Đó. Thì là không có điện mà van cấp thì chúng ta vừa đo là nó không chết rồi đúng không ạ? Rồi chúng ta xác định là do là cái mạch điện không điều khiển được cấp nguồn cho cái van cấp có dây màu trắng này. Thì các bạn biết là cái van này có hai dây là dây trắng và dây màu tím, còn cái này là dây trắng là chung đúng không ạ? Và dây màu xanh. Đó. Dây màu xanh màu trắng này. Thì cái van đang hỏng này là cái van có dây màu trắng và dây màu tím. Chúng ta sẽ lần mạch về. Thì khi mà lần mạch điều khiển về ấy, lần về mạch điều khiển thì cái mạch này lần trước đã có anh em sở một cái bệnh gì đó rồi. Thì lần về thì mình sẽ thấy ở cái rắc ở đây. Rồi thì khi lần mạch về thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ về cái rắc điều khiển ở đây. Có mấy con tụ này thì người ta Samsung người ta sẽ sử dụng chiếc dán. Thì các bạn sẽ thấy ở đây dây màu xanh và dây màu tím đứng ở cạnh nhau đúng không ạ? Thì dây màu xanh và dây màu tím một chân là bỏ trống. Rồi thì chúng ta cái việc lần mạch này thì anh em phải tự lần. Thì đây mình chia sẻ nhanh qua một tí thôi. Thì ở đây nó có hai con jack này đã điều khiển hai cái van cấp nước đó. Thì anh em thợ người ta cũng đã sửa rồi thì nhìn nó hơi rét một tí. Thì mình vừa mới nạy cái keo này đi để mình điều tra cho các bạn. Thì chúng ta sẽ lần cho mình là cái dây về tận đây rồi. Thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết chúng ta kiểm tra từng bước một. Đây bạn chờ mình rút điện ra một tí. Đầu tiên là các bạn phải chặt thế nhỉ. Đầu tiên là chúng ta phải đo kiểm tra xem là cái dây điện phần điều khiển cái phần dây điện ấy nó chạy về đến cái vị trí rắc cắm ở đây nó tốt hay chưa. Rồi đây thì chúng ta đang hư hỏng cái rắc cắm mà có cái dây màu tím này đúng không ạ?
do là vừa làm một mình vừa quay nó rất là khó, thì mình cố gắng để chia sẻ cho anh em tham khảo đây các bạn nhé. Thì mình hiện tại thì mình đã cắm vào dây màu tím vào, và cái dây màu tím nó về cái chân này. Đấy, việc đầu tiên là chúng ta phải đo cho mình xem là cái dây dây điện là ok đúng không ạ? Rồi, dây điện ok rồi thì chúng ta sẽ xác định là nó bị hư hỏng cái phần điều khiển này. Thì cái phần điều khiển này nó có hai cái để mà có thể hư hỏng. Một là bản thân nó bị hư hỏng cái con chiếc nằm đây, con này là con điều khiển cái chân đấy luôn. Hai là nó bị hư hỏng cái phần mà điều khiển phía trước chiếc, tức là IC2003. Và thứ ba là bị mất lệnh từ ICV xử lý điều khiển ra IC2003. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ sàng lọc cho nó đơn giản. Thì để mà kiểm tra xem con chiếc này có hoạt động hay không á, thì hôm trước mình hướng dẫn các bạn rồi. Thì chúng ta sẽ kích cái chân này ở đâu ạ? Kích cái chân này thì như các bạn đã biết nguyên lý rồi, thì mình chia sẻ rất nhiều video về nguyên lý hoạt động của cái này rồi. Thì để mà biết là con chiếc này còn hoạt động tốt không, chúng ta sẽ kích cái chân này, cái chân điều khiển chân G này của nó ở cái điện trở này, chúng ta sẽ kích xuống chân 8 của cái IC điều khiển đúng không ạ? Thì các bạn biết là IC203 thì điều khiển cái con chiếc này là cái chân G ở chiếc này sẽ kết nối về cái chân số bao nhiêu của 2003, rồi thì khi mà IC203 nhận lệnh từ vi xử lý đến thì nó sẽ kết nối cái chân đó xuống chân 8, tức là chân mát đúng không ạ? Thì đây thì mình sẽ chiếu cái đèn để cho anh em chúng ta tham khảo cho nó dễ. Chiếu đèn phía dưới đi. Đây các bạn nhé, chúng ta sẽ chiếu cái đèn phía dưới đó. Rồi, chiếu đèn phía dưới này thì mình sẽ chia sẻ trực tiếp trên bo mạch tại nhà khách luôn. Thì các bạn thấy là con chiếc này ấy, thì cái chân T cấp nguồn là T2 và chân ra T1 thì đi vào cái jack cắm đó. Thì chân G là con điện trở này, đúng không ạ? Con điện trở này các bạn thấy từ chân G đây qua điện trở này chạy vòng vèo qua đây và về con IC203 nằm ở đây. Rồi, thế thì để biết con chiếc này có hoạt động tốt hay không ấy, chúng ta sẽ kích cái đầu điện trở này xuống cái chân 8 này thông qua cái đồng hồ. Chúng ta sẽ sử dụng cái đồng hồ. Chúng ta sử dụng cho mình cái thang 250V đúng không ạ? Rồi, các bạn chờ xíu, mình cắm điện vào đấy nhé. Cắm điện vào. Rồi, mình sẽ cắm điện vào. Rồi, chúng ta sẽ bật nguồn của cái máy lên. Rồi, để cho tất cả các mạch điện hoạt động. Và sau đó các bạn sẽ bấm cho mình nút khởi động để cho cái công tắc cửa nó đóng vào. Công tắc cửa đóng vào để nhằm mục đích là cấp nguồn chân trung cho tất cả các thiết bị phụ tải, bao gồm từ van cấp nước cho đến bơm xả đúng không ạ? Rồi, thì sau khi cái máy này nó bị chảy nước này. Rồi, sau khi các bạn cấp điện để cho cái bật nút khởi động để cho cái công tắc cửa nó đóng lại thì để cấp điện chung cho các phụ tải rồi, thì các bạn sẽ dùng đồng hồ ở thang 250V để chúng ta kích. Thì các bạn sẽ thấy biết là cái chân số 8 và chân số 9 của IC là cấp điện 12V cho IC hoạt động rồi. Thì các bạn đây mình đo cho các bạn xem là chúng tôi đo chân 89 này là có 12V này. Đó, chân 89 là có 10V đúng không ạ? Rồi, các bạn sẽ dùng, sau đó các bạn chuyển về đồng hồ thang DC mAh, thang 250 mAh này. Chúng ta sẽ kích cho mình cái chân điện trở của chiếc này với chân 8 thì chúng ta sẽ để một que đo. Các bạn lưu ý là cái bước làm này chúng ta phải làm hết sức cẩn thận. Thứ nhất là thang đo đồng hồ chúng ta phải để ở thang DC mAh. Có thể chúng ta để thang bé hơn thì tí nó quật kim thôi chứ nó không ảnh hưởng gì, nhưng nên ta để sai thang điện trở là có thể dẫn đến bị hư hỏng nhé. Thì chúng ta lưu ý là phải để ở cái thang DC mAh, và thường thì mình sẽ để ở cái thang là đo cao nhất của nó. Rồi sau đó các bạn sẽ để một que ở chân số 8 của IC là chân mát, rồi các bạn sẽ kích vào cái điện trở. Đó, các bạn kích vào thì các bạn thấy là đây, mình quay cho các bạn xem này. Quay cao một tí để các bạn nhìn cái dây cấp nước. Các bạn để ý cho mình dây cấp nước là nếu mình kích thì cái dây cấp nước nó hoạt động là nó rung cái dây cấp nước. Tại vì là vừa làm vừa quay nó không thể quay được cả hai nơi. Thì các bạn sẽ kích vào cho mình vào đầu điện trở này. Đây mình kích này. Đấy các bạn nhìn. Đấy mình kích, mình buông tay này. Đó. Thì do là cái van nó hoạt động được và mình buông tay ra nó ngắt thì cái dây cấp nước nó sẽ động đậy.
Đấy các bạn để ý nhá, đây mình kích này. Đấy, đúng ạ. Thì mình kích cái chân điện trở này với cái chân 8 này bằng cái đồng hồ qua cái thang DC mA này thì nó sẽ truyền cái chân điều khiển đấy xuống mắt, thì con chiếc đấy nếu nó hoạt động được thì nó sẽ cấp điện cho van hoạt động, và van hoạt động thì cái dây nước này nó sẽ dẫn nước, và chúng ta buông que đồng hồ ra thì nó ngừng, thì cái dây nó sẽ bị giật giật, đúng không ạ? Thì đó là một cách để mình chia sẻ để anh em chúng ta tham khảo. Đây mình kích lại một lần nữa này. Đấy, mình mình kích động để cho cái van nó nhấp nhả để cho cái dây nó rung. Rồi, ok, sau khi mình kích như vậy rồi thì chúng ta xác định được là con chiếc điều khiển là rất tốt và van cấp là rất tốt, đúng không ạ? Điều quan trọng cuối cùng nữa là chúng ta xác định được đến như vậy rồi, chúng ta sẽ xác định cho mình một bước nữa, đó là xem con IC này nó có điều khiển cái chân điều khiển này nó có điều khiển được con 2003 hoạt động hay không. Thì rất là đơn giản, để kiểm tra được cái lệnh điều khiển của IC vi xử lý có điều khiển được IC 2003 hoạt động hay không á, thì chúng ta sẽ lần trước cho mình xem là cái chân điện trở điều khiển con chiếc này nó kết nối về chân bao nhiêu của con IC này. Thì theo như mình vừa lần rồi thì nó kết nối về cái chân số 10. Chân số 10 thì cái chân lệnh của nó chính là đối xứng với chân 10 là chân số 7. Chân 7 sẽ đối xứng với chân 10, thì chúng ta sẽ đo cho mình chân lệnh là chân 7 và chân 8. Thì để test được cái tính năng này thì chúng ta không thể chờ, một là chúng ta cho máy nó vận hành ở chế độ như này, hai là các bạn sẽ cho máy ở tính năng test để chúng ta test cái van cấp nước đó xem nó có hoạt động hay không. Thì trong lúc máy vẫn đang còn chạy như này, tức là đang điều khiển van cấp nước nhưng mới cấp nước không hoạt động, thì chúng ta sẽ dùng đồng hồ thang đo 10V để chúng ta đo cho mình chân 8 và chân số 7 để xem là vi xử lý có đang xuất lệnh điều khiển 2003 hay không. Đó, mình đo vào thì các bạn thấy là đang có 5V, đúng không ạ? Và mình lên mình bấm nút tạm dừng này. Đấy, mình bấm nút tạm dừng này. Bấm nút tạm dừng thì chúng ta đo vào nó phải gì? Nó phải mất lệnh. Đây. Đây. Mình đo chân 7 chân 8. Thì các bạn thấy lại 0V, đúng không? Mình lại lên mình bật nút khởi động thì nó lại phải gì? Nếu nó hoạt động tốt thì nó lại phải cấp lệnh điều khiển. Rồi. Đó, các bạn thấy lại có 5V. Như vậy là phần khối điều khiển lệnh từ vi xử lý ra IC này là ok. Đúng không ạ? Mình sẽ rút điện ra. Ui giời, chặt thế. Rồi, sau một vài bước đo kiểm tra như vậy thì mình đã xác định được là lệnh điều khiển còn tốt và chiếc còn tốt. Thì bệnh quá đơn giản, đúng không ạ? Như việc kiểm tra xác minh này thì nó chúng ta cần phải có kỹ năng. Thì còn đối với mình thì thực tế để mình sửa cái bệnh này thì mình điều tra rất là nhanh, vì do mình đã thành thạo nghề rồi. Mình làm kiểm tra thì nhanh rồi, thì quay chia sẻ cho anh em thì mình phải chi tiết từng bước nhỏ để anh em làm. Có những anh em biết rồi, có anh em chưa biết. Thì anh em nào biết rồi thì chúng ta thông cảm cho những anh em chúng ta còn mới ra nghề hoặc là chúng ta chưa có nhiều kinh nghiệm. Thì mình sẽ cố gắng chia sẻ rất là chi tiết để anh em chúng ta kiểm tra và sàng lọc từng bước làm sao để tìm được nguyên nhân gốc rễ. Thì sau khi chúng ta xác định được lệnh tốt, vậy thì chỉ có hai nguyên nhân hỏng. Một là bản thân con IC này hư hỏng, đúng không ạ? Tức là con chan tích hợp trong IC này hỏng ở cái chân đó. Hai là cái đường mạch kết nối từ cái con IC này về tới chân điều khiển con chiếc này gặp sự cố. Rồi đây thì do là không có người quay thì mình đã điều tra rồi. Thì cái chân điều khiển của con này kết nối về chân số 10 và nó bị đứt cái đường mạch dẫn từ chân 10 này tới con điện trở này. Và nó đứt ở đâu ạ? Nó đứt ở chính ngay cái chỗ mà mình đang chỉ đầu tua vít này. Đây mình chỉ điểm đồng hồ này. Đứt đúng ở cái điểm đen đen này, các bạn soi này, đứt đúng điểm đen này. Điểm đen này tại sao nó lại bị đứt được ạ? Đó là do anh em thợ sửa trước ấy, mình không có ý đổ lỗi cho ai cả, nhưng mà anh em thợ trước chúng ta hàn xì cái chân này thì chúng ta đã làm vô tình là nó thì chày cái lớp sơn cách điện của đường mạch này, và trong một quá trình hoạt động dẫn đến là nó bị đánh lửa cái chân này sang cái đường mạch điều khiển của con chiếc bên cạnh này, và nó sẽ làm cho bị cháy cái đường mạch đó, dẫn đến là nó chập chờn, lúc chạy được lúc không.
Thì ở đây để chứng minh cho cái điều đó nó bị hư hỏng ở đó thì mình sẽ đo cho các bạn. Đây, mình sẽ đo cho các bạn nhé. Thì đầu tiên mình sẽ đo từ chân 10, chân 10 của IC đến thẳng cái điện trở, đến thẳng đầu điện trở. Đó, thì các bạn thấy là mình đo từ chân 10 IC đến thẳng đầu điện trở là không thông mạch, đúng không ạ? Tuy nhiên từ chân 10 này đến cái vị trí trước cái điểm đen đó, đây, mình cạo cái sơn này đi này. Đấy, thì các bạn thấy là gì? Mình đo từ chân 10 đến trước cái điểm đen nó thì lại thông mạch, đúng không ạ? Thông mạch. Và mình đo từ cái vị trí điện trở đến cái điểm đen nó thì cũng lại thông mạch. Thế nhưng mà tại sao mình lại đo từ đó đến chân 10 lại không thông mạch? Điều đó chứng tỏ là nó bị đứt ở đoạn đó, đúng không ạ? Đó, mình đo từ chân 10 đến nào đấy lại không thông. Như vậy là nó bị đứt ở đoạn đó. Và nguyên nhân theo mình kết luận là bị đánh lửa giữa cái chân này ra đây, làm nó bị cháy. Đây là cháy cái vết chỗ mình chỉ đầu que đồng hồ đó. Thì giải pháp để xử lý như này thì mình sẽ câu cái dây này trực tiếp vào đây. Nhưng mình phải cắt bỏ cái đường mạch này để nó không làm liên quan đó. Tức là cái đoạn đường mạch này mình sẽ cắt hai đầu bỏ và mình sẽ câu một cái đoạn dây đến đây. Và đồng thời theo mình thì cũng nên câu luôn cả cái dây này. Vì cái dây này anh em cũng hàn, khả năng nhìn rất là kém. Thì ta sẽ câu cả hai cái chân luôn cho nó đảm bảo cho khách hàng về lâu dài. Thì sau đây mình sẽ thực hiện tiến hành câu, rồi mình sẽ thử lại kết quả cho các bạn xem là nó có cấp nước tốt hay không. Đây rồi các bạn nhé. Thì sau khi mình xử lý thì mình đã câu cái đường mạch mình chuẩn đoán là bị hư hỏng ở đây rồi. Thì mình đồng thời mình cũng câu luôn cái chân đường còn lại để đảm bảo lâu dài cho khách hàng, tránh trường hợp lâu ngày nó đánh lửa nó cũng hỏng luôn cái đường đó. Thì mình sẽ cắt cả hai đi. Thì các bạn lưu ý là khi chúng ta câu dây thì mình đã lưu ý rồi, chúng ta phải cắt bỏ cái đường mạch cũ để cho nó không liên quan, vì chúng ta đã dùng sợi dây thay thế rồi. Thì sau khi mà chúng ta hàn xong như này thì các bạn nhớ lưu ý chúng ta phải kiểm tra, vì đường mạch rất là nhỏ. Thì chúng ta phải kiểm tra xem là nó có bị chạm chập hay không nhé. Đây thì mình cứ xoay đèn ở đây thì chúng ta nhìn rất là rõ ràng. Thì một chân là chân thứ 11 và một chân là ở chân số 12 các bạn nhé. Đó, thì do là chân đồng mạch nó rất là nhỏ nên là khi mà chúng ta sửa chữa hàn xì ấy, thì chúng ta phải kiểm tra cẩn thận cho khách hàng. Rồi thì sau đây mình sẽ test máy để thử cho các bạn xem. Và mình sẽ cắm điện vào. Ok. Rồi mình sẽ cắm điện vào và mình cũng lại thử tính năng test trước. Mình sẽ thử tính năng test trước. Mình sẽ sử dụng tính năng test trước để mình xem là cái phần điều khiển nó ok không. Đây các bạn nhé. Thì mình sẽ sử dụng tính năng test để chúng ta test xem là cái van này nó có hoạt động không này. Rồi chúng ta bấm lần thứ nhất thì cái van đấy đã chạy rồi. Thì các bạn thấy là có điện luôn, đúng không ạ? Rồi. Đấy các bạn nhé. Van này chạy sâu vậy à? Ui. Đấy các bạn nhé. Van này chạy này. Chúng ta bấm cái test thứ hai này. Đấy các bạn thấy là cấp nước rồi. Bấm cái thứ ba này. Rồi. Rồi đấy thì các bạn thấy là cái van dây trắng lúc này đã có điện rồi, đúng không ạ? Đó. Ok, như vậy là máy đã cấp được cả hai van. Rồi thì sau đây mình sẽ cho máy giật thử. Mình sẽ bật máy chạy thử. Rồi tắt nước nóng đi này. Tốc độ mình chọn 1000 thôi. Rồi mình sẽ cho máy chạy thử. Bơm xả chạy. Thì cái video này mình sửa trực tiếp cho nên anh em nào muốn xem cái tính năng test và cách dùng tính năng test để chuẩn đoán bệnh thì các anh em xem video trước của mình nhé. Rồi, van cấp nước đã hoạt động.
Đó, như vậy là cái van bị hư hỏng này là cái van mà điều khiển bên cấp cái loại là nước giặt các bạn nhé. Thì cái này là cấp bột giặt, cái này là cấp nước giặt. Thì nó bị hư hỏng cái van mà cấp bên cái phần sử dụng nước giặt, còn sau đó nó sẽ chuyển sang phần bột giặt, và cuối cùng là nó sẽ kết hợp cả hai van cùng chạy, thì nước nó sẽ chảy vào cái ô xả cồn pho này các bạn nhé. Đó chính là nguyên lý của cái phần điều khiển máng xà phòng. Hai van cùng chạy, hai van cùng chạy thì sẽ cấp nước xả cồn pho, còn van nước giặt thì sẽ chạy đầu tiên, rồi sau đó sẽ đến phần van bột giặt. Thì các bạn sẽ để ý là đang cấp nước giặt này, một lát nữa nó sẽ cấp sang bột giặt. Rồi chuyển qua cấp bột giặt rồi, lồng bắt đầu quay. Rồi như vậy là máy đã chạy ok rồi. Thì sau đây mình sẽ hoàn thiện đóng giả bo mạch và cũng như là vệ sinh sạch sẽ đi để lắp trả lại cho khách hàng. Thì mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây. Thì mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình. Thì do là mình quay chi tiết nên nó khá là dài và việc mình quay một mình cho nên là phải đứng lên ngồi xuống rất là nhiều. Thì anh em xem chúng ta cũng cố gắng là thông cảm. Thì mục đích là mình chia sẻ cho anh em thật là chi tiết để cho anh em là chúng ta chưa nắm vững được quy trình kiểm tra, cũng như là thì chúng ta sẽ tham khảo thêm để ngày càng làm tốt hơn cho bản thân mình. Rồi thì mình xin kết thúc video tại đây và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Thân ái chào các bạn.